tắm sạch sẽ, đã được nằm trên giường nhá. Bé chữa đây này, chôm không này, chôm quá. Quấy mất giấc ngủ của sữa nhỉ? Sữa bảo sữa đang nằm ngủ thì quấy cái giấc ngủ của con. Thơm lắm, này sữa thơm lắm, thơm lừng này. Để sữa chúc cả nhà ngủ ngon nha. Để sữa chúc cả nhà ngủ ngon. Đây anh cu bơ nằm buồn cười không? Anh cu bơ nằm buồn cười nhỉ? Tạp vào cả mặt em Caramel đi kìa. Hả? Hả? Bơ? Bơ đạp vào mặt em thế kìa, chúng mình cười không?